Trẻ em là những sinh linh nhỏ bé của gia đình, là niềm vui, niềm hy vọng và là sợi dây gắn kết các thành viên lại với nhau. Mỗi đứa trẻ lớn lên trong tình yêu thương của gia đình không chỉ mang đến tiếng cười, mà còn là động lực để cha mẹ cố gắng và vun đắp một tương lai tốt đẹp hơn. Nhưng sẽ ra sao khi đứa trẻ ấy không hề nhận được tình yêu thương từ cha mẹ, bị coi như một món hàng mà bán đi, không chút thương tiếc hay đau lòng nào? Những đứa trẻ được ví như một tờ giấy trắng, người lớn chúng ta như những người dẫn truyện, viết vào trong tâm trí của chúng từng chút một. Và nếu quá khứ của đứa trẻ ấy chỉ quanh quẩn với sinh tồn và bạo lực, thì sau này đứa trẻ ấy sẽ trở thành người như thế nào? Để hiểu được tương lai đứa trẻ đấy sẽ trở thành người như thế nào, mời các bạn đồng hành cùng Lo đi qua từng phút giây cuộc đời của Emil hay bệnh nhân. Phần 1: tuổi thơ, đứa trẻ bị gia đình từ bỏ. Không ai biết chính xác Emil sinh năm nào hay tên đầy đủ của cậu là gì. Chúng ta chỉ biết rằng cậu sinh ra trong một gia đình nghèo và hỗn loạn. Gia đình cậu từng có bố mẹ cùng 4 người con, trong đó cậu, Emil, là đứa trẻ nhỏ nhất. Mẹ cậu có những vấn đề tâm thần nghiêm trọng. Bà từng đập vỡ bát đĩa và bị trói vào giường trong những cơn kích động. Gia đình cậu lại quá nghèo để chữa bệnh và nuôi tất cả con cái. Cậu sinh ra với thể chất vô cùng yếu ớt so với anh chị em. Vì gia đình quá nghèo, cha cậu đã đưa ra một quyết định vô cùng đau đớn: bán cậu cho một đấu trường chó ngầm để lấy tiền. Không ai biết ông có cảm thấy đau khổ khi phải bán con mình không? Nhưng chúng ta đều hiểu rằng trong hoàn cảnh này, đôi khi đó là lựa chọn tốt nhất để tất cả đều được sống. Còn về phần Emil, tuổi thơ của cậu đã chấm dứt từ đây. Trước khi bị bán vào đấu trường như một món hàng, Emil từng sống lang thang và đi xin ăn để sống qua ngày. Một ngày nọ, cô bé Ada Mesmer khi còn nhỏ bắt gặp Emil đang lang thang kiếm ăn. Cô thương cậu và mua cho Emil một ổ bánh mì. Ada sau đó trở về nhà, muốn cha mình giúp đỡ cậu bé, nhưng cha cô từ chối. Đấy cũng là cơ hội cậu lần đầu được kết nối với người định mệnh của cậu sau này. Chúng ta đều biết rằng gia đình nhà Mesmer là một trong những gia đình giàu có bậc nhất thời đấy. Nếu ngày hôm đó ông đồng ý với yêu cầu giúp đỡ của Ada, thì có lẽ câu chuyện cuộc đời của hai người sẽ không bi kịch đến thế. Sau khi bị đưa vào đấu trường, một nơi đầy máu me, bạo lực và những tiếng gào rú, Emil được giao cho một người đàn ông vô cùng nóng tính. Đối với ông ta, cậu chỉ là một món đồ cần được khai thác. Ông ta luôn miệng mắng mỏ và đánh đập cậu vì cậu không kiếm đủ tiền từ việc xin ăn. Với cậu chỉ như một miệng ăn vô dụng. Ở cái thời ma đói còn nhiều hơn cả người sống, cậu không có cách nào để thay đổi số phận. Nhưng đó chỉ là khởi đầu. Cuộc sống luôn biết cách đẩy con người ta vào đường cùng. Một lần, Emil vô tình rơi xuống khu vực thi đấu khi trận đấu chó đang diễn ra. Những con chó nhìn cậu như mối đe dọa mà lao vào cắn xé. Cậu bị thương rất nặng, mất nhiều máu và ý thức dần mất đi. Emil không nhớ mình đã sống sót bằng cách nào. Cậu chỉ mơ hồ nhớ được những kẻ đứng xem hôm đó chỉ biết reo hò trước cảnh tượng đấy. Sau biến cố đó, người ta nhận ra một điều: khán giả thượng lưu thích thú không chỉ với chó đấu nhau. Chúng muốn những thứ còn cực đoan hơn. Từ đó Emil bắt đầu trở thành con mồi trong những trận đấu đó. Hay người ta còn gọi cậu là mồi người. Cậu bị đeo vòng cổ, nhốt trong một chiếc chuồng chó, bị khóa bằng xích và chỉ được cho ăn thứ thức ăn nhão đựng trong những chiếc bát mẻ. Thời gian dài không được tiếp xúc bình thường với con người khiến hành vi của Emil dần giống một con vật hơn là một đứa trẻ. Hình ảnh cậu luôn gắn liền với chó, không phải vì cậu yêu quý chúng, mà là vì chấn thương tâm lý sâu sắc của cậu. Bị đối xử như một con vật, cậu căm ghét chúng và căm thù những con người đã đẩy cậu vào tình cảnh này hơn bất kỳ thứ gì. Những trận đấu, vết thương thể chất và tinh thần đã khiến một đứa trẻ ngoan ngoãn và hiểu chuyện như cậu bắt đầu thay đổi. Mắt đỏ ngầu, miệng cắn chặt một ổ bánh mì trong khi một người canh giữ đang ôm cánh tay chảy máu. Cậu không còn chịu đựng, không còn nhẫn nhịn. Cậu bắt đầu phản kháng, chiến đấu để sinh tồn. Có lần người canh giữ định giật thức ăn của cậu. Emil tấn công hắn, để rồi nhận ra rằng mình đã có thể gây thương tích cho người khác để bảo vệ thứ duy nhất còn thuộc về mình: thức ăn. Nhưng càng chống trả, Emil càng bị cô lập. Bọn họ không chỉ biến cậu thành mồi người cho những trận đấu, không chỉ đối xử với cậu như một con vật, bọn chúng còn liên tục tẩy não cậu. Sau này trong tài liệu còn có một dòng ghi chú viết rằng: hãy quên rằng ngươi từng là con người. Phần 2, từ địa ngục này đến địa ngục khác. Không ai biết diễn biến như nào, hay bằng cách gì cậu đã thoát được khỏi đấu trường đó. Chỉ biết rằng cậu đã trốn thoát khỏi đó trong một đêm mưa bão, trong tình trạng cơ thể đầy vết thương, sốt cao và sức khỏe cực kỳ tồi tệ. Ngỡ rằng cậu sẽ phải bỏ mạng dưới đêm mưa giá rét, thì cậu tỉnh lại, xuất hiện ở nhà thương phố Cát Trắng. Cơn sốt đã hành hạ cậu và lấy đi toàn bộ ký ức. Không biết đây là một sự may mắn, giúp cậu quên hết những ký ức khổ đau, hay là một sự trớ trêu của cuộc đời, bắt cậu một lần nữa đối đầu với sự đau khổ. Khi tỉnh dậy, cậu không còn nhớ bất kỳ thứ gì. Hình ảnh gia đình, cuộc sống, đấu trường bây giờ với cậu không còn một chút gợi nhớ. Đến cái tên Emil đối với cậu cũng hết sức xa lạ. Thứ duy nhất còn lại chỉ là một chiếc vòng cổ bằng vải có viết cái tên Emil, thứ gắn liền với cậu ở đấu trường. Nhà thương phố Cát Trắng cứ ngỡ là nơi an toàn, nhưng vì đã mất đi toàn bộ ký ức, cậu được xếp vào đối tượng điều trị đặc biệt. Mỗi buổi điều trị với cậu không khác gì tra tấn. Những bác sĩ ở đây không chỉ muốn cứu giúp cậu, mà còn muốn biến cậu thành một vật thí nghiệm. Họ trói cậu lại như một bệnh nhân tâm thần, tiêm thuốc rồi sử dụng biện pháp sốc điện. Sau đó lại cho cậu uống thuốc an thần, tiêm thuốc và lại sốc điện. Qua mỗi buổi điều trị, cậu lại bị nhốt vào trong căn phòng có tên là cage, hay dịch sang tiếng Việt là lồng giam.
Nhưng điều khiến các bác sĩ ngạc nhiên là Emil gần như không phản kháng. Những bệnh nhân khác sợ hãi khi bị điện giật. Cậu thì không. Có lúc sau khi điều trị xong, cậu thậm chí còn mỉm cười một cách vô thức. Có thể do Emil đã trải qua những thứ còn kinh khủng hơn. Cơ thể và tâm trí, cậu đã học được một quy luật, chống cự không giúp mình sống sót, ngoan ngoãn mới giúp mình sinh tồn. Đó là lý do Emil chấp nhận bị người khác điều khiển. Một thời gian sau, Emil được sắp xếp điều trị bởi Ada Mesmer. Trước là cô bé đã cho cậu mẫu bánh mì, nay đã trưởng thành và là thực tập sinh y khoa tại đây. Chúng ta không biết cô có nhận ra Emil hay không, nhưng ấn tượng đầu tiên trong mắt cô không phải là sự thương cảm về một bệnh nhân khốn khổ, mà vì cậu là đối tượng hoàn hảo cho thí nghiệm tâm lý của cô, với khả năng chịu đau cao và phản ứng đặc biệt tốt với thôi miên. Đây chính là thứ Ada đã tìm kiếm suốt nhiều năm. Ada vốn nghiên cứu hypnotherapy, liệu pháp thôi miên nhằm điều khiển cảm giác đau, sợ hãi và các phản ứng tiêu cực của bệnh nhân. Những thí nghiệm trước đây của cô đều thất bại bởi bệnh nhân không thể chịu đựng mức đau cần thiết hoặc không phản ứng với thôi miên. Emil thì khác. Ada bắt đầu giảm lượng thuốc an thần của cậu. Điều này khiến cậu tỉnh táo hơn, nhưng cũng đau đớn hơn. Trong một lần điện trị liệu, Emil bị trói trên ghế và đau đến mức hoảng loạn. Ada thổi còi, còn cậu dần bình tĩnh lại. Ada nhận ra chiếc còi có tác dụng với Emil giống như một tín hiệu thôi miên. Sau này được dùng để khống chế cậu mỗi khi cậu hoảng loạn. Ada ngày càng giảm thuốc của Emil. Emil bắt đầu cảm nhận được đau đớn mà trước đây thuốc đã che lấp. Nhưng thay vì ghét Ada, Emil lại dần phụ thuộc vào cô. Ada viết cho Emil một câu hỏi. Ada hay thuốc? Emil cầm bút và viết. Ada. Cậu hoàn toàn hiểu rõ lựa chọn của mình, biết rằng lựa chọn Ada đồng nghĩa với việc cậu sẽ phải chịu nhiều đau đớn hơn. Nhưng cậu vẫn quyết định chọn cô. Mặc dù không có miêu tả cụ thể về cách Ada điều trị cho Emil, nhưng chúng ta đã biết cô đối xử với Emil rất ân cần và nhẹ nhàng. Vì thấy được đối xử như một con người thật sự, cậu đã hoàn toàn phụ thuộc vào cô. Sau đó Ada dành cho cậu một bông hoa. Emil không biết mình nên phản ứng thế nào. Cậu giấu bông hoa trong hồ sơ bệnh nhân vì nghĩ đó là thứ quá quý giá. Sau đó cậu làm một chiếc nhẫn từ sợi dây kim loại lấy từ giường bệnh để tặng Ada. Chiếc nhẫn rất thô sơ, bị rỉ sét và gần như chẳng có giá trị vật chất, nhưng đối với Emil, nó là một món quà thực sự. Và đó cũng là lúc tình cảm đôi bên bắt đầu nảy nở. Một mối quan hệ phức tạp giữa một bác sĩ và một bệnh nhân. Phần 3. Cuộc đào tẩu. Không còn nhiều thời gian, Ada sắp phải rời đi. Cô quyết định không để Emil tiếp tục ở nhà thương này nữa. 3 ngày trước khi rời đi, cô nói với Emil rằng họ sẽ trốn cùng nhau. Cô yêu cầu Emil chuẩn bị dây và móc để hỗ trợ đào tẩu. Một đề nghị khiến cậu cảm thấy vô cùng cảm động. Cô ấy không bỏ mặt cậu, cô ấy muốn đưa cậu đi. Cậu không cần biết điểm đến là đâu, cậu chỉ cần nơi đó có cô, Ada và Emil. Ngày 10 tháng 10, Ada trao cho Emil một món quà bằng dây kim loại và xem đó như biểu tượng của một cuộc đời mới. Sau đó hai người rời khỏi bệnh viện, sống tại một căn nhà nhỏ gần rừng và sông. Một khoảng thời gian yên bình hiếm hoi mà cậu có được từ khi còn bé đến bây giờ. Cậu đi với Ada như một đôi, cùng mua thức ăn, mua thuốc. Ada dạy cậu đọc sách, vào rừng hái hoa. Một số trẻ em ở hiệu sách dần quen với Emil và gọi cậu là bạn. Ada còn khuyến khích Emil nói chuyện với người khác nhiều hơn. Những điều này tưởng như tầm thường, nhưng với Emil, đó là cả một thế giới mới, nơi không còn lòng xích, không còn những tiếng la hét hay những trận đấu sinh tử. Nhưng cuộc đời sẽ thật đẹp khi mọi chuyện kết thúc ở đây. Còn cuộc đời của cậu từ khi sinh ra đã gắn liền với kết cục không trọn vẹn. Ada tiếp tục nghiên cứu thôi miên để điều trị cậu. Ban đầu tình trạng của Emil dần tốt lên, nhưng sau nhiều năm, nghiên cứu bắt đầu đình trệ. Các ký ức đứt đoạn của Emil quay trở lại. Biểu hiện của cậu ngày càng rõ ràng. Tài liệu ghi rằng trạng thái của cậu liên tục lo âu, cưỡng chế, ảo giác, giảm ý thức tự chủ, ác mộng thường xuyên và các cơn phát bệnh càng ngày càng nhiều. Ada bắt đầu nhận ra rằng sẽ đến lúc phương pháp điều trị của cô không còn tác dụng. Nó chỉ kiềm chế cơn hoảng loạn nhất thời, không thể xóa đi ký ức đau khổ từ sâu trong tâm trí cậu. Phần 4. Lá thư định mệnh. Khi tình trạng Emil bắt đầu xấu đi, Ada vẫn tin rằng cô là người duy nhất có thể cứu anh. Một người quen cũ đưa ra cho Ada một thỏa thuận về một cuộc điều trị dứt điểm căn bệnh của Emil. Chỉ cần hai người đồng ý tham gia thí nghiệm. Đó chính là con đường dẫn họ tới Oletus Manor. Không rõ từ đâu họ biết về Emil, không biết họ dùng cách gì để giúp cậu chữa bệnh. Nhưng chỉ cần là chữa khỏi cho cậu, Ada quyết định cùng cậu tham gia thí nghiệm này. Ada lên kế hoạch điều trị Emil. Thế nhưng loại thuốc được sử dụng trong thí nghiệm vẫn đang ở giai đoạn phát triển ban đầu. Điểm yếu của nó là tác dụng không ổn định. Độ bao phủ và thời gian ảnh hưởng của thuốc thay đổi. Ban đầu Emil còn nằm trong khả năng kiểm soát của Ada. Sau đó hành vi của cậu bắt đầu vượt khỏi dự đoán. Những cơn kích động của Emil xuất hiện thường xuyên hơn. Ada vẫn có thể kiềm chế cậu, nhưng mọi thứ bắt đầu mất kiểm soát. Những cơn kích động của cậu đã làm lộ sự tồn tại và mối quan hệ của cậu với Ada. Vô tình nó lại biến cậu trở thành điểm yếu, trở thành một công cụ để thao túng người khác, và người thao túng đó chính là Galatea. Cả đời Emil đã bị người khác biến thành công cụ. Gia đình dùng cậu để giảm gánh nặng, chủ đấu trường dùng cậu để kiếm tiền, các bác sĩ dùng cậu để thử nghiệm. Ada dùng cậu cho nghiên cứu và đồng thời yêu cậu. Giờ đây, tại Oletus Manor, những người khác tiếp tục sử dụng cậu như một công cụ. Khi Ada nhận thấy mọi chuyện đã đi quá xa, cô viết một lá thư bí mật cho tiểu thuyết gia
Cô yêu cầu chấm dứt thí nghiệm ngay lập tức. Lý do rất rõ ràng. Danh tính của Emil đã bị phát hiện và anh không còn an toàn nữa. Ada còn nói rằng cô sẵn sàng bỏ toàn bộ tiền công để đưa Emil rời khỏi trang viên. Nếu không nhận được câu trả lời, họ sẽ rời đi vào tối hôm sau. Lần này Ada đã đặt tình yêu lên trên cả nghiên cứu thí nghiệm của mình. Nhưng Olytos đâu phải nơi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Khi bước chân tới đây, đồng nghĩa với việc sẵn sàng đánh cược tính mạng của chính mình. Người thí nghiệm đã nhìn ra giá trị của Emil và họ không cho phép cậu được thoát ra trước khi thí nghiệm thu được kết quả thật sự. Sau cùng Ada bị gài bẫy. Galatea ăn cắp chiếc còi dùng để kiểm soát tâm trí Emil. Không kiểm soát được tâm trí bản thân, cùng với sự tác động của loại thuốc chưa hoàn chỉnh, Ada không thể ngăn cản cơn điên loạn của cậu. Cơn kích động vượt quá giới hạn bản thân cậu kiểm soát được. Cậu lao lên tấn công Helena và Galatea. Sau đó Orpheus xuất hiện cùng một khẩu súng săn trên tay. Tiếng súng vang lên. Viên đạn đã găm vào người cậu. Cơn đau lần này khác hoàn toàn so với những lần trước. Lần này cậu không còn thấy đau khổ nữa. Thước phim cuộc đời tua nhanh lại trước mắt cậu. Không còn những trận đấu, không còn thí nghiệm, không còn đau khổ. Chỉ còn cậu cùng ánh sáng tươi đẹp, Ada và cánh đồng hoa bạc ngàn. Chấm dứt cho một cuộc đời đau khổ. Nếu phải gói gọn toàn bộ nhân vật Emil trong một câu, thì đó là: một đứa trẻ bị đối xử như con vật, một người lớn bị đối xử như bệnh nhân, một người yêu bị biến thành vật sở hữu, và cuối cùng là một con người bị biến thành công cụ thí nghiệm. Điều khiến Emil đau lòng không nằm ở việc anh mất trí nhớ. Nó nằm ở chỗ, ngay cả khi bắt đầu nhớ lại mình là ai, Emil vẫn không thực sự có cơ hội được sống như chính mình. Anh từng có gia đình nhưng bị bán đi. Từng có tuổi thơ nhưng bị xóa sạch. Từng có ký ức nhưng bị sốt cao lấy mất. Từng có Ada nhưng tình yêu ấy bị biến thành sự phụ thuộc. Từng có một ngôi nhà nhưng cuối cùng lại bị đưa tới Olympus Mano. Và khi Emil cuối cùng bắt đầu trở thành một mối nguy hiểm, Mano không tìm cách cứu anh. Nó chỉ xác nhận rằng công cụ này đã không còn kiểm soát được nữa. Và rồi một viên đạn kết thúc cuộc đời anh. Đến đây cũng là kết thúc cho cuộc đời đầy bi kịch của cậu bé Emil. Nếu các bạn đã xem phần tóm tắt cốt truyện của Lo về nhóm không, thì sẽ biết được kết thúc của từng nhân vật trong thí nghiệm này. Vì nhân vật này có một cốt truyện có chiều sâu, quá bi thảm, nên Lo muốn dành riêng cho cậu một video riêng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên cho Lo xin một like và một chia sẻ nếu bạn thấy câu chuyện này hay nhé. Và mình là Lo, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.